Làm thế nào để giảm cân trong 3 ngày với một cái bụng nhiều mỡ? Thì trong công thức ngày hôm nay thì tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn một cái cách giảm cân rất là hiệu quả bằng nguyên liệu chính của ngày hôm nay của chúng ta sẽ là vỏ chuối. Chuối các bạn hãy dùng là chuối chín, sau đó các bạn hãy rửa sạch cái lớp vỏ bên ngoài đi. Và chúng ta được vỏ chuối chúng ta sẽ thái nhỏ. Chúng ta sẽ thái nhỏ vỏ chuối. Chúng ta sẽ cần một miếng gừng. Các bạn bỏ vỏ gừng. Chúng ta thái gừng thành lát mỏng. Tiếp đến chúng ta sẽ cần một nửa quả chanh. Chanh chúng ta cũng sẽ thái mỏng. Vậy là chúng ta đã có 3 nguyên liệu là vỏ chuối, chanh và gừng. Chúng ta chuẩn bị một cái nồi. Sau đấy chúng ta cho nguyên liệu vào. Thêm 3 cốc nước. Bây giờ chúng ta sẽ đun sôi kỹ trên bếp khoảng 5 phút. Chúng ta nấu kỹ trên bếp 5 phút. Chúng ta đã có nước đun sôi kỹ, hỗn hợp đun sôi kỹ. Khi nước còn nóng như thế này thì chúng ta sẽ cho thêm bạc hà, húng bạc hà. Sau đó chúng ta đậy vung ngâm, đậy lắc lại và ngâm trong khoảng 5 đến 10 phút. Đây chúng ta đã có một cái nước hỗn hợp. Khi rau húng chuyển sang màu như thế này và nước ấm ấm rồi thì chúng ta sẽ lọc. Bây giờ chúng ta sẽ lọc lấy. Chúng ta sẽ thêm một thìa cà phê mật ong cho dễ uống. Chúng ta hãy uống một cốc này trước bữa ăn sáng. Các bạn cứ uống liên tục như vậy. Trong 3 ngày các bạn sẽ giảm từ 5 đến 7 cân. Và nếu chúng ta dùng liên tục, các bạn dùng liên tục trong 7 ngày thì các bạn sẽ giảm được 10 cân. Và số cân nặng của các bạn sẽ giảm rất là nhanh chóng trong những cái ngày đầu. Chúng ta uống cái nước này thì chúng ta sẽ không cần phải tập thể dục và cũng không cần phải ăn uống quá kham khổ. Và những cái này hoàn toàn bằng tự nhiên. Những ai bị béo phì thì các bạn có thể uống một ngày 2 cốc trước bữa ăn sáng, hoặc một cốc trước bữa ăn sáng và một cốc trước bữa ăn tối, hoặc là trước khi đi ngủ khoảng 1 tiếng. Đốt cháy mỡ bụng rất hiệu quả. Lượng còn lại thì chúng ta sẽ để vào chai và để vào bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh, và chúng ta sẽ uống vào những cái bữa tiếp theo. Các bạn uống được tốt nhất là trong cái lúc nước nó còn ấm để cái giảm cân hiệu quả nhiều hơn. Rồi, video kết thúc tại đây rồi. Các bạn đừng quên like video nhé. Tạm biệt các bạn.